chút nhà cũng đã, chút nhà cũng đã, có vườn cây, chút nhà cũng có vườn cây cũng chắc có thợ làm nhà đẹp mà. Ừ. Nhà đẹp. Nhà nhỏ mà nói cái dính này. Trệt lầu. Hai phòng ngủ. Trệt lầu hai phòng ngủ mà một cái. Thank you.